Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nếu ngày tận thế đến, trái đất đột nhiên bùng phát virus zombie và bạn là người duy nhất sẽ không bị zombie, cuộc tấn công sẽ như thế nào? Hôm nay là ngày thứ 3 dịch bệnh bùng phát. Tôi trốn trong lớp học với một vài người sống sót. Cửa ra vào và cửa sổ đều bị bàn ghế chặn chặt, sợ zombie chạy vào. Lúc này tôi và bạn học đều đã đói bụng, nhưng không ai dám ra ngoài tìm thức ăn. Thậm chí khi zombie đến Chúng gần, tôi còn không có can đảm nhìn qua cửa sổ, sợ bị zombie phát hiện. Bên ngoài vẫn là địa ngục trần gian, thỉnh thoảng sẽ có tiếng hét. Tôi cuộn tròn trong lớp học, trong góc. Cả người đang đổ mồ hôi lạnh. Phải, tôi bị ốm. Vốn từ nhỏ tôi đã yếu. Hơn nữa lần này mấy ngày nay tôi đều không có ăn, trực tiếp bị zombie dọa ra bệnh. Nhưng mà bạn học cũng không vì vậy mà thông cảm cho tôi, họ thường cười nhạo tôi. Hiếm khi liên lạc với tôi, chưa kể bây giờ. Tôi chỉ còn một chai nước. Ai thật sự là không chịu được thì cầm đi uống trước đi. Cô gái này tên là Tiểu Mỹ, tốt bụng, từng là bạn cùng bàn của tôi, cũng là người bạn học duy nhất đối xử tốt với tôi. Nhưng sau đó tôi bị lớp trưởng dẫn đầu bắt nạt, hắn không bao giờ dám đến gần tôi nữa, chỉ có thể thường xuyên thông cảm nhìn tôi. Đưa đây, tôi phải giữ năng lượng. Đừng quên, tôi dạy mọi người bố trí phòng học để trốn. Nếu không chúng ta đã xong rồi. Thực ra ai cũng muốn uống nước, nhưng vừa thấy Thái Khôn cũng muốn uống, các bạn học đành phải bỏ cuộc. Và bây giờ tôi rất yếu, thật sự rất cần một ngụm nước. Vì vậy tôi yếu ớt hỏi Tiểu Mỹ, cho tôi nước được không? Tôi bị ốm, khó chịu quá. Cả lớp đều có ánh mắt khác thường. Thái Khôn cũng không chờ Tiểu Mỹ suy nghĩ, chỉ cần trực tiếp lấy chai nước và uống hết. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Mày muốn cướp nước uống với tao à? Điều này có ích gì cho bạn? Nhìn xem bệnh tình của anh thế nào. Cho bạn là lãng phí. Chào anh. Trước đây khi bắt nạt tôi còn giả vờ một chút, cố gắng không tự tay làm. Giờ ổn rồi, trực tiếp không giả vờ nữa, chỉ vì anh ấy là có quyền trong lớp chúng tôi. Lúc này một cô gái đột nhiên mở miệng. Quên đi, yên lặng đi. Anh ấy đẹp trai, nhẹ nhàng và chu đáo, từng là bạn cùng bàn của tôi năm thứ 2 trung học. Chúng tôi có quan hệ tốt, cũng có chút mập mờ, hứa sẽ cùng nhau học đại học. Nhưng không lâu đâu, sau đó tôi bị Thái Khôn bắt nạt, hắn cũng bị Thái Khôn cướp đi, trở thành bạn gái của anh ấy. Mày nhìn bạn gái tao làm gì? Tưởng anh ta đang giúp cô. Hắn chỉ là sợ dẫn tới zombie. Nói xong Thái Khôn hung hăng đi về phía tôi. Anh ấy đang ở trong mắt cả lớp. Cho tôi một nắm đấm. Cô đã từng quyến rũ tôi. Thái Hoa còn viết thư tình cho anh ấy. Tưởng tôi không biết. Bây giờ zombie đều đến rồi, cậu vẫn chưa bỏ cuộc. Nghe được lời này Thái Hoa cũng rất không nói nên lời, thở dài thật sâu. Thực ra tôi không quyến rũ Thái Hoa, chỉ là viết thư muốn vạch trần ác độc của Thái Khôn với Thái Hoa. Nhưng Thái Hoa còn không nhìn, trực tiếp vứt đi. Cú đấm này rất mạnh, cảm thấy sức lực của cả người càng yếu đi. Nhưng rồi hắn lại nắm lấy cổ áo tôi, sẵn sàng làm lại. Tôi bị bệnh tim bẩm sinh, thể chất yếu ớt, căn bản không phải là đối thủ của Thái Khôn. Chỉ có thể khàn khàn cầu xin cậu ta thương xót. Xin lỗi anh Thái, tôi sắp bị đau tim, làm ơn thả tôi ra. Vốn tưởng rằng Thái Khôn lương tâm lung lay, nhưng anh ta lại đột nhiên phát biểu vấn đề với bạn học trong lớp. Hãy để bổng chùy ra ngoài xem nhé. Biết đâu có thể tìm được cứu viện, không tìm được cứu viện, cũng có thể tìm chút đồ ăn về. Siêu thị của trường cách đây không xa. Phải cử người ra ngoài xem. Tiếng kêu thảm thiết hôm nay đã yếu đi rất nhiều rồi. Có lẽ không còn nhiều zombie ở đây nữa. Từ đây đến siêu thị trường chỉ mất 2 phút. Đi kiếm chút đồ ăn về thật dễ dàng. Chàng trai tốt, đừng nói chuyện không đầu nữa. Rất đơn giản, tại sao bạn không đi? Tôi sợ đến mức sốt cao. Sao còn dám ra ngoài? Không. Tôi bị bệnh rồi, không chạy được. Bồng Truy, anh phải đi. Đồ quái vật, chưa bao giờ đóng góp gì cho lớp chúng tôi. Việc gì cũng cản trở. Bây giờ đi tìm nước và thức ăn, coi như đóng góp cho lớp. Tôi cần vài người giúp đưa cậu ta ra qua cửa sổ. Lời nói vừa dứt, rồi hai người đàn ông tiến về phía tôi. Họ thường xuyên bắt nạt tôi, bây giờ càng không thương xót, mở một cửa sổ và ném tôi ra ngoài. Sau đó Thái Khôn lại hét vào mặt tôi. Ngay khi mày tìm được thức ăn, bọn tao sẽ cho mày vào. Mày cũng không muốn ăn một mình. Bây giờ chỉ có nơi này là an toàn nhất. Không, tôi bị ốm rồi. Bây giờ không chạy được. Làm ơn cho tôi vào. Tôi sợ lắm. Cầu xin các bạn cho tôi vào. Nhưng làm sao họ có thể dễ dàng để tôi đi chứ? Tập trước nói, tôi bị bạn học cưỡng ép ném ra khỏi lớp học. Cho dù tôi có cầu xin thế nào, họ cũng không cho tôi vào. Lớp trưởng còn quá đáng hơn.
lại còn đóng cửa sổ lại và ra lệnh cho người mang đến bàn ghế bị chặn thật chặt. Không cho tôi vào nếu như không tìm thấy thức ăn. Tiểu Mỹ thấy vậy, hơi nghiêng người qua giúp tôi cầu xin lớp trưởng. Cậu ấy bị sốt cao, khó hành động. Cứ để cậu ấy vào đi. Hắn giả vờ như vậy là chỉ muốn trốn thôi. Nhìn cũng chán. Lại dẫn dụ là zombie đến đây. Nếu bạn ghét cuộc sống lâu dài, hãy hét lên, tìm thức ăn và quay lại. Unu không tắp sẽ gửi người đi tìm. Tiếp theo là Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ sắc mặt trắng bệch, sợ đến mức khóc ngay tại chỗ. Tôi đang đi trên hành lang bên ngoài lớp học. Trong lòng sợ hãi, chỉ có thể che miệng, cố gắng không tạo ra âm thanh. Nhưng không đợi tôi đi vài bước, đã gặp một vài zombie thôi. Sợ tôi suýt mất hồn. Tôi quay người chạy trong tiếng gầm của zombie. Phía sau là xác sống càng ngày càng gần. Điều đáng sợ hơn là bên kia hành lang cũng xuất hiện zombie. Tôi hét lên, lại đi đập cửa sổ mở cửa giúp đỡ. Tôi bị kẹt ở hành lang. Các bạn, nhìn tôi xem. Không chỉ không cho tôi vào, Thái Khôn còn chỉ vào tôi mắng. Tôi bảo anh đi tìm thức ăn, mà lại đã mang lũ zombie đến đây. Mày có điên không? Lời nói vừa dứt, có một zombie lao vào tôi. Nếu virus zombie toàn cầu bùng phát, chỉ có người không bị cắn. Trải nghiệm như thế nào? Tập trước nói về việc tôi bị một zombie ném xuống đất. Rồi một đám zombie lại tiến về phía tôi. Tôi khóc thảm thiết. Bản năng sinh tồn cuối cùng. Hãy để tôi leo lên. Ra khỏi cửa sổ đi. Im đi. Tôi nghe thấy tiếng Thái Khôn hét. Thái Hoa cũng đang vội vàng nói, mọi người đừng quan tâm đến gậy nữa. Lùi lại. Thế giới của tôi hoàn toàn tối tăm. Hóa ra bị zombie chính là cảm giác này. Nỗi đau không thể diễn tả này. Giống như bị bắt muộn. Cả cái đầu sắp nổ tung. Nhịp tim cũng bắt đầu tăng vọt. Máu toàn thân đang sôi. Chờ tôi mở mắt, tôi thấy mình đang ở đầu cầu thang. Hóa ra là tôi vừa leo lên cầu thang. Sau đó bị zombie bắt được, bắt đầu cắn. Không thể bò nữa. Tôi bất tỉnh. Chỉ là tại sao tôi vẫn còn sống? Đột nhiên tôi cảm thấy có gì đó kỳ lạ trong cơ thể mình. Suy nghĩ dần hồi phục. Sức lực cũng đã trở lại. Chờ nhịp tim trở lại bình thường. Tôi ngạc nhiên khi thấy mình tràn đầy năng lượng. Ngay cả đau đầu sốt cũng không còn nữa. Nhìn vết thương trên người mình xem. Tất cả đều bị zombie cắn ra. Nhưng những vết thương này rất nông. Chỉ là dấu răng. Nói cách khác, bọn zombie chỉ là nhẹ nhàng nếm một miếng rồi bỏ cuộc. Chẳng lẽ là tôi không ngon sao? Điều làm tôi ngạc nhiên hơn nữa là trong thân thể cũng xuất hiện một cảm giác thoải mái chưa từng có. Đây là hơi thở tuyệt vời của một cơ thể khỏe mạnh. Tôi nghĩ tôi sẽ không bao giờ được dùng nó nữa. Tò mò. Bên tai đột nhiên lại có tiếng gầm rú. Mấy kẻ zombie từ trước mắt ta đi tới. Chắc là họ ngửi thấy mùi người trong lớp học rồi. Tôi ngạc nhiên. Quay đi. Nhưng hóa ra lại có mấy xác sống. Tôi lại bị chặn. Chân tôi bị chặt. Trực tiếp đứng tại chỗ. Nhưng điều kỳ lạ là họ đến và nhìn tôi. Ngửi đi. Trực tiếp cứ như vậy đi rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Đừng nói là hạnh phúc thế nào. Tôi bị cắn nhưng không có đột biến. Sức khỏe tốt hơn nhiều. Hơn nữa cũng không sợ bị zombie cắn nữa. Thật không thể tin được. Nghĩ đến đây, tôi lập tức muốn quay lại lớp học. Nhưng tôi lập tức dừng lại. Một cơn giận dữ bất chợt dâng lên trong lòng. Tôi còn quay lại làm gì? Giải cứu Tê đến Kun, Thái Hoa còn có bạn học thấy chết không cứu không? Bên trong ngoại trừ Tiểu Mỹ, không ai là người tốt. Tôi suy nghĩ một lúc.
Đi nhanh xuống lầu. Tôi muốn thử lại. Có phải thật sự sẽ không bị zombie cắn không? Nếu toàn cầu mất virus bùng phát, chỉ có ngươi không bị cắn. Trải nghiệm như thế nào? Kể từ lần trước bị zombie chặn lại ở hành lang, tôi bất ngờ phát hiện mình sẽ không bị zombie tấn công. Vì vậy, tôi quyết định đi xuống cầu thang và tôi sẽ thử lại. Có phải thật sự sẽ không bị zombie tấn công không? Sau 3 lần thử nghiệm, tôi chắc chắn lũ zombie sẽ không cắn tôi nữa. Ngay cả khi tôi đi đến đống xác chết, nhảy múa với họ, chúng sẽ không cắn tôi. Trong khuôn viên trường, khắp nơi đều là những zombie lang thang. Tôi đứng trong sự thờ ơ không thể chối cãi này, hít thở không khí đẫm máu, lại lộ ra nụ cười đã lâu không thấy. Tôi chưa bao giờ cảm thấy tốt hơn. Vóc dáng mạnh mẽ hiện nay làm cho tôi có cảm giác cất cánh. Tôi nhìn những zombie lang thang khắp nơi. Hãy nhìn vào một số phòng học đóng cửa sổ trong tòa nhà giảng dạy. Có một niềm vui. Tôi đã bị bắt nạt quá lâu rồi, cho dù đó là Thái Khôn hay là Cầu Đản. Ngay cả chủ nhiệm lớp cũng đánh tôi và gián tiếp giết bà tôi. Nghĩ đến đây, tôi thở sâu một hơi, không khí đục ngầu. Chạy về phía siêu thị. Suốt 3 ngày không được uống nước. Tôi đói quá. Ngay sau đó tôi đến siêu thị. Ở đây khắp nơi đều là xác chết bị zombie cắn. Ngoài ra còn có một số zombie đang lang thang trong siêu thị. Nghe tiếng bước chân của tôi đang vây quanh, còn hét lên một tiếng. Tôi có một cảm giác kỳ lạ. Họ giống như đang chào hỏi đồng loại. Sợ đến nỗi tôi nhanh chóng chạm vào trái tim mình. Vẫn còn đập, nghĩa là tôi còn sống. Không phải cùng loại với zombie, chỉ là được họ công nhận thôi. Tôi vô tình kêu lên một tiếng. Họ cũng hét lên cùng với tất cả. Cũng không biết gọi là gì, nhưng tôi không để ý. Tiếp tục tìm kiếm món ăn yêu thích của tôi. Hôm nay là ngày thứ 3 dịch bệnh bùng phát. Vì đã 3 ngày 3 đêm không ăn. Tôi đói quá, thế là tôi đến siêu thị tìm thức ăn. Nơi này khắp nơi đều là thi thể bị zombie cắn qua. Ngoài ra còn có một vài zombie lang thang ở đây. Nhưng tôi không để ý. Tôi cầm một cái đùi gà và bánh mì, ngồi xuống và bắt đầu ngấu nghiến. Chưa bao giờ thấy những thứ này ngon như vậy. Ăn uống no say, tôi sờ sờ bụng. Cảm giác này không quá tốt. Tôi đã định nghỉ ngơi ở đây, nhưng đột nhiên nghĩ đến Tiểu Mỹ nếu bây giờ tôi không về. Hắn sẽ bị Thái Khôn ép ra ngoài tìm thức ăn. Chắc chắn sẽ chết. Thế là tôi đứng dậy, nhặt một cái túi. Chỉ cần đóng gói một ổ bánh mì, một chân gà, một chai nước khoáng. Không có gì khác. Những thức ăn này đủ để Tiểu Mỹ một người no bụng rồi. Trái tim tôi lạnh lẽo. Ngoại trừ Tiểu Mỹ, những người còn lại đều đáng chết. Kế hoạch để họ tự sinh tự diệt. Sau đó tôi lại lấy một con dao hoa của đặt lên người, dùng để tự vệ. Cứ như vậy cầm đồ ăn đi về phía tòa nhà giảng dạy. Nhưng khi tôi đi được nửa đường, đột nhiên nghe thấy có người gọi tôi là Gậy Thổi. Lại đây. Hóa ra là cửa nhà vệ sinh tầng 1 cách đó không xa. Mấy người vẻ mặt khiếp sợ lại kích động nhìn tôi. Đầu tiên một phụ nữ tóc dài vẫy tay chào tôi. Tôi nhìn chăm chú. Hóa ra là giáo viên chủ nhiệm của tôi, Lý Bích Trung, khi tôi bị bạn học bắt nạt. Đã từng vô số lần nhờ hắn giúp đỡ. Hắn đều nói không có chứng cứ. Không kiên nhẫn, còn mắng tôi. Sau này tôi mới biết nhà Thái Khôn tặng quà cho anh ta. Và nó có giá trị. Nhưng đó chưa phải là điều đáng ghét nhất. Nhưng điều đáng ghét hơn là anh ta đã giết bà tôi. Ngày nhà giáo năm trước, bà tôi mua một cái đồng hồ để tôi gửi cho chủ nhiệm lớp để bày tỏ tâm ý. Tôi gửi rồi, nhưng kết quả chủ nhiệm lớp lại công khai mắng tôi. Tôi cũng không biết tại sao anh ấy lại tức giận như vậy. Sau giờ học em buồn khóc về nhà.
Sau khi bà nội biết xong tình hình, sợ tôi lại bị người khác bắt nạt, cả đêm đi mua quà mới. Nhưng trên đường không cẩn thận xảy ra một vụ tai nạn xe hơi, không bao giờ đứng dậy nữa. Bà tôi không có văn hóa, cả đời quỳ gối. Tôi sợ mình bị bắt nạt ở trường. Lần này là vì cô giáo không hài lòng với món quà. Hắn đã mất mạng. Nghĩ đến đây, một cơn giận dữ bất chợt dâng lên trong lòng. Hôm nay tôi sẽ trả thù cho bà tôi. Virus zombie toàn cầu bùng phát. Bây giờ trường học đã trở thành địa ngục trần gian. Và tôi đang ở trong thời kỳ khó khăn này. Tai nạn trở thành ông chủ của zombie. Vừa rồi, tôi đang mang đồ ăn về lớp. Không ngờ lại gặp được hiệu trưởng chặn đường. Bạn nhanh chóng đến đây cho tôi, nếu không bạn sẽ trông đẹp. Chủ nhiệm lớp tăng giọng. Lại bận che miệng, sợ gây ra zombie. Nhưng bây giờ cứu tiểu Mỹ là quan trọng. Tôi không để ý đến anh ta, mặt không biểu cảm đi qua. Nhưng không ngờ giáo viên chủ nhiệm lại đe dọa tôi. Bạn không đến nữa, kết cục sẽ giống như bà của bạn. Nghe thấy câu này, tôi không thể kìm nén nổi cơn giận trong lòng nữa. Tôi muốn tha mạng cho anh ta. Không ngờ hắn lại vẫn không chịu tha thứ. Giờ tôi không còn là cái vồ bệnh hoạn đó nữa. Kể từ khi bị zombie cắn, tôi không chỉ có một sức mạnh to lớn trong cơ thể, còn có thể tùy ý sử dụng zombie, bởi vì trong cơ thể tôi có virus zombie. Đây có lẽ là do tôi yếu đuối và ốm yếu quanh năm. Ngoài ra, lý do thường xuyên uống thuốc khiến tôi là một may mắn. Cơ thể có thể hòa hợp tốt với virus mất mát. Hiện tại không chỉ có một thân thể cường tráng, có thể như zombie, mạnh hơn người thường mấy lần. Tôi vô cảm đi qua. Họ thấy tôi, tất cả đều phấn khích nhìn cái túi trong tay tôi. Chờ tôi đến trước mặt họ. Bị bắt lại đây. Nhưng tôi đã trốn thoát. Là đồ ăn à? Đưa tôi cái đó, cô có gan đấy. Nếu dám tránh thì nhanh đưa cho tôi. Nếu không bạn sẽ trông đẹp. Nói xong lại muốn lên lấy túi của tôi. Tôi vừa cưỡi chân không bóng đá nó bay 5-10 mét. Tránh ra, anh ta nhìn tôi với ánh mắt không thể tin được. Mấy học sinh kia cũng là vẻ mặt khiếp sợ. Mày dám đánh giáo viên à? Các bạn, tóm lấy hắn cho tôi. Bắt hắn đánh giáo viên. Không phải học sinh giỏi. Nhanh giúp tôi dạy cho hắn một bài học. Tôi nhìn lên bầu trời. Chỉ là một tiếng gầm. Họ trực tiếp bị khí thế của tôi làm cho sợ hãi. Đứng tại chỗ. Rồi tôi cảnh báo họ. Đây là chuyện riêng tư của tôi với BB Dong. Tốt nhất các anh nên để yên. Mày muốn gì? Trong mắt bạn còn có tôi là giáo viên không? Giáo viên, bạn có đói không? Tất nhiên rồi. Bạn đói không? Nhìn họ gật đầu điên cuồng. Nước miếng cứ chảy ra ngoài. Tôi đổ hết thức ăn trong túi xuống đất. Thức ăn chỉ có vậy thôi. Hai người chia ra đi. Đúng rồi, lượng thức ăn nhiều hơn Bích Đông. Lại dựa vào bản thân là giáo viên. Hắn nhất định sẽ muốn độc chiếm. Tôi khuyên các anh nên cẩn thận với anh ta. Nếu không sẽ chết đói. Gậy thổi bạn thằng khốn. Mày phải chết. Gậy thổi bạn thằng khốn. Mày phải chết. Mặt đối diện tường đồng mắng chửi. Tôi không để ý. Quay đi. Không đợi tôi đi vài bước, phía sau lập tức chuyển đến tiếng cướp bóc. Cút đi, đừng để ai chạm vào thức ăn. Và ngay lúc này, mấy cái zombie cũng nghe tiếng chạy tới. Bạn học thấy vậy, lấy thức ăn rồi trốn vào nhà vệ sinh. Đập tường, để một mình ngoài cửa, cho tôi vào. Các ngươi bị ngàn đao mở cửa đi. Búa gậy, đồ chó. Mày phải chết. Đốt trong tức giận hơn tường. Lát nữa mắng tôi một câu rồi bỏ chạy. Xác sống cũng theo sát phía sau. Đây là thứ hắn xứng đáng nhất. Ta cười đường cũ trở về siêu thị, lấy đồ ăn nhanh chóng đến lớp học. Khi tôi quay lại hành lang lớp học, đúng lúc nghe thấy tiếng hét ác độc của Thái Khôn, Tiểu Mỹ. Đến lượt anh ra ngoài tìm thức ăn. Đừng đấu tranh nữa. Không, tôi luôn nghe lời anh. Sao lại làm thế với tôi? Bạn ra ngoài khám phá đường trước. Nếu an toàn, chúng tôi cũng sẽ ra ngoài.
Một bên bạn học cũng đi theo. Tiểu Mỹ bị ép đến bên cửa sổ. Hai tay nắm lấy cửa sổ không chịu buông ra. Thái Khôn giơ tay lên đánh mạnh vào tay Tiểu Mỹ. Bỏ tay ra. Cậu muốn mọi người chết đói phải không? Nhìn thấy cảnh này, tôi vội vàng tiến lên ngăn lại. Đội trưởng, tôi về rồi. Nghe giọng tôi, mọi người đều giật mình. Quên thổi, không phải bạn bị zombie cắn sao? Thái Khôn vẻ mặt kinh ngạc nhìn tôi. Ha ha ha, tôi ha ha cười. Tôi nói cắn tôi là mấy con zombie già. Răng của họ đều rụng hết rồi. Cắn không được tôi, bạn có tin không? Lý do này của tôi tuy rất giả, nhưng họ không tin cũng phải tin. Lúc này Thái Khôn phát hiện thức ăn trong tay tôi. Phản bội nói thôi. Cô vào đi. Bên ngoài rất nguy hiểm. Tôi biết đây là quỹ đạo của Thái Khôn, muốn dẫn tôi vào và cướp thức ăn. Nhưng điều khiến hắn không ngờ là tôi lúc này không còn là cây gậy bị người khác bắt nạt nữa. Để cứu Tiểu Mỹ, tôi cũng đành phải làm theo kế hoạch. Được rồi, Thái ca, tôi sẽ vào ngay. Cai đến cun gặp tôi. Trong lòng không khỏi âm thầm tự tấn công. Khi anh vào xem tôi làm gì với anh, tôi cũng không nghĩ nhiều, nhẹ nhàng nhảy vào lớp học. Đó là những gì tôi tìm thấy. Các người ai ăn trước? Bạn nhanh chóng đưa cho tôi đang đói. Không có tôi, ai sẽ dẫn các người ra khỏi đây? Vô, mau cắt thức ăn cho chúng tôi đi. Để tôi đưa thức ăn cho anh ta. Nhưng anh ấy phải hứa với tôi một điều kiện. Nói đi, anh muốn điều kiện gì? Chỉ cần anh đưa thức ăn cho Thái ca, bạn muốn gì cũng được. Ta muốn hắn quỳ trước mặt ta, vừa cầu xin tôi vừa tự tát mình. Nếu dịch bệnh bùng phát, chỉ mình tôi không bị cắn, chuyện gì sẽ xảy ra? Tập trước nói rằng tôi mang thức ăn trở lại lớp học, sau đó yêu cầu Thái Khôn quỳ cầu xin tôi. Lời này vừa ra mọi người đều kinh ngạc. Thái Khôn càng tức giận cả người run rẩy, giây tiếp theo sẽ bắt đầu chửi thề với tôi. Cô có điên không? Bảo tôi quỳ xuống. Nhưng tôi không để ý, chỉ cần mỉm cười và gọi lại thôi. Bạn có thể hét to hơn, thu hút tất cả các zombie xung quanh đi. Dù sao thì tôi cũng không quan tâm. Thái Khôn tức nửa chết. Lên đây thì phải cướp đồ ăn, ta trái tay chính là một kỹ chân không bóng. Cú đá này rất nặng. Thái Khôn ngồi phịch xuống sàn nhà. Ha ha, 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Bây giờ tôi không phải là thứ bạn muốn chạm vào thì có thể chạm vào. Từ khi nào anh trở nên mạnh mẽ như vậy? Vồ, mày dám đánh tao? Ăn gan báo tham vọng chưa? Các người đi lên và tóm lấy hắn. Hôm nay tôi sẽ dạy cho nó một bài học. Nói xong hai người bạn học liền muốn lên bắt tôi. Tôi cười như vậy. Vậy để các bạn xem tốt hơn, ta hai tay mở ra bắt đầu tích lực. Ngay sau đó là một tiếng hét. Đám zombie gần đó nghe thấy giọng tôi cũng bắt đầu hợp tác trả lời. Nhìn thấy cảnh này, mọi người lại chết lặng. Bạn đừng tức giận nữa sao? Hãy cho chúng tôi thức ăn. Chúng ta đều quá đói, chỉ mong chờ một miếng ăn thôi. Cho anh. Thái Hoa nhìn thấy vậy lập tức thay đổi thái độ khác. Muốn đồ ăn thì được, nhưng thức ăn này chắc chắn không đủ cho các bạn. Tôi biết một nơi khác có rất nhiều thức ăn, nhưng phải có một người đi với tôi. Tôi biết nhóm Kalami này sợ chết, chắc chắn không dám đi chơi với tôi. Và mục đích của chuyến đi này là muốn đưa Tiểu Mỹ đi. Tôi nhìn bạn học trong lớp, sau đó đi đến trước mặt Tiểu Mỹ nói, vậy thì là bạn đi. Tiểu Mỹ, cô đi với tôi, giúp tôi dẫn thai zombie. Tôi sẽ đi lấy thức ăn. Lời này vừa ra, mọi người giống như nhìn thấy hy vọng, đều thúc giục Tiểu Mỹ đi chơi với tôi. Tiểu Mỹ cũng nhất thời bị sợ hãi không biết làm thế nào. Nhỏ nhắn hắn căn bản không dám đối mặt zombie, nhưng vì tôi đã đề xuất, cuối cùng vẫn lấy hết dũng khí đồng ý. Nhưng ngay khi chúng tôi chuẩn bị rời đi, Thái Khôn đột nhiên lại mở miệng không được. Nếu anh bỏ chạy với ma thì sao? Chặn hắn lại. Không có Tiểu Mỹ, anh ta sẽ không quay lại đâu. Được rồi, vậy thì hãy gửi những người khác đi cùng tôi. Tôi chỉ là Thái Khôn. Vậy thì đi, sao anh không đi với tôi và mang thức ăn về? Tôi không đi chơi với anh đâu. Thái Khôn hạ sắc mặt trắng bệch, lùi lại vài bước. Tôi lại chỉ vào các bạn học khác, mọi người đều lắc đầu xua tay từ chối. Tôi sẽ đi chơi với búa gậy. Hắn sẽ không hại tôi. Chúng tôi sẽ mang thức ăn về. Thấy mọi người đã không dám lên tiếng nữa, tôi đi lên kéo Tiểu Mỹ liền trốn. Lo lắng Tiểu Mỹ sẽ sợ hãi, gặp phải zombie trên đường đi, tôi dừng lại và nói xin chào. Zombie cũng rất cho ta mặt mũi, quay đầu thì trốn. Anh ơi! Nếu trường học bùng phát virus zombie, chỉ mình tôi không bị cắn, chuyện gì sẽ xảy ra? Từ lần trước bị zombie nuôi sống,
Nhiều năm ốm yếu, tôi trở nên mạnh mẽ lạ thường. Ngay cả Thái Khôn thường xuyên bắt nạt tôi trong lớp, cũng có thể bị ta một cước dễ dàng chế ngự. Không chỉ vậy, bây giờ có thể giao tiếp với xác sống, có thể nhảy cùng nhau, nhưng tôi cảm thấy không quá tuyệt vời. Vừa rồi tôi đưa Tiểu Mỹ ra khỏi lớp học, chuẩn bị đi đến một khu vực an toàn đầy thức ăn. Những người còn lại cứ để họ tự bảo vệ mình, nhưng vừa đi được nửa đường thì Tiểu Mỹ đột nhiên dừng chân lại. Tiểu Mỹ, em bị sao vậy? Cây gậy, vừa rồi có phải bạn không đặt không? Để lại thức ăn trong tay cho họ. Chúng ta nên mang thức ăn về lớp học trước đã. Nếu không họ sẽ chết đói. Chúa ơi, đúng là một người da trắng ngọt ngào trung thực. Tôi nhìn cô gái ngốc nghếch trước mắt này có chút xúc phạm. Tôi nhìn gói hàng trong tay, ném lên lầu. Thức ăn rơi trúng cửa sổ. Sau khi bạn học nhìn thấy, bắt đầu cướp như chó điên. Tiểu Mỹ nhìn tôi với vẻ mặt sốc. Đây là tầng 5. Sao sức lực của ngươi lại lớn như vậy? Tôi nhìn vào tay mình và trả lời. Tôi có thể đang tiến hóa. Đi thôi. Xác sống sẽ đến sớm thôi. Nói xong tôi đưa Tiểu Mỹ đi đến đích. Trong khi đó, đám zombie hình như cũng ngửi được không khí của Tiểu Mỹ. Mấy con zombie theo sau. Chúng tôi tìm thấy một phòng trống. Đây là một phòng học. Mặc dù trang trí không tốt lắm, nhưng vẫn tương đối an toàn. Chuẩn bị sống ở đây. Lúc này Garcimon bỗng nhiên nước mắt chảy dài trên khuôn mặt nói. Xin lỗi khi bạn bị bắt nạt. Tôi còn không có dũng khí đứng ra giúp anh. Và anh đã liều mạng để cứu tôi. Tôi đặt tay lên vai anh ấy và nói không sao. Nếu thật sự muốn cảm ơn, hứa hẹn là đủ rồi. Sắp xếp xong rồi, Tiểu Mỹ. Tôi đi thẳng về phía cổng, chuẩn bị đi siêu thị dự trữ chút đồ ăn. Khi xuống dưới lầu, tôi tìm thấy số lượng zombie ở đây càng ngày càng nhiều. Vẫn liên tục phát ra tiếng gầm rú, dường như đang gửi thông điệp. Chắc là bị hấp dẫn bởi hơi thở của Tiểu Mỹ. Để xác nhận xem tôi có thể gọi họ không, tôi hét lên với lũ zombie. Họ cũng hét lên. Và tất cả đều đi về phía tôi. Chắc chắn, tiếng kêu của tôi thực sự có thể triệu hồi chúng. Vì vậy, tôi đã mang tất cả các zombie đi. Như vậy Tiểu Mỹ sẽ hoàn toàn an toàn. Tôi dùng thùng các tông trong siêu thị đầy một hộp thực phẩm, nghĩ tối nay có thể ăn no với Tiểu Mỹ. Rồi đột nhiên một tia hồng ngoại đập vào mặt tôi. Tôi nhìn kỹ hơn, hóa ra là từ phía sau cửa sổ trên lầu hành chính phía trước. Có người dùng laser và thú, và những người sống trong tòa nhà hành chính đều là những nhà lãnh đạo. Không ai là người tốt, cho nên tôi không muốn để ý, mau về ký túc xá đi. Lúc này đột nhiên có tiếng kêu chửi quen thuộc. Tôi dừng lại và nhìn về phía âm thanh. Thì ra là Bích Nhất Bích Đông đang chỉ vào tôi phải không? Hắn vẫn còn sống. Phải nói là chạy còn nhanh không? Mày muốn giết tao à? Thật đáng tiếc, tôi lớn hơn ba của bạn. Văn phòng đầy đồ ăn. Khi virus được kiểm soát, tôi sẽ kiện anh. Để anh phải ngồi tù cả đời. Nghe đây, tôi không thể kiềm chế nổi cơn giận trong lòng nữa. Máu toàn thân đang sôi. Cũng dần dần hiểu ra một đạo lý, làm người không thể quá thành thật. Một khi mất đi, virus được kiểm soát, Ebi Đông Cai đến Kun và đám bạn học kia đều sẽ trả thù. Bây giờ phải diệt cỏ. Hơn Đông phải chết. Tôi mang thức ăn về ký túc xá trước. Hai người ăn một bữa lớn. Buổi tối sau khi Tiểu Mỹ ngủ thiếp đi, tôi lèn đến tòa nhà hành chính. Ở đây có rất nhiều giáo viên và lãnh đạo biến thành zombie. Tôi đã chào hỏi lũ zombie, dẫn họ ra ngoài văn phòng hiệu trưởng. Cửa văn phòng và cửa sổ đã đóng, nhưng tôi vẫn có thể nghe thấy âm thanh bên trong. Nếu thế giới bùng phát virus zombie, chỉ có tôi không bị zombie cắn, chuyện gì sẽ xảy ra? Tập chức nói. Tôi đang trên đường giao đồ ăn cho Tiểu Mỹ, gặp gỡ hơn một so với phía đông gọi mắng. Trong cơn tức giận, tôi mang xác chết đến hiệu trưởng. Bên ngoài văn phòng, cửa ra vào và cửa sổ bên ngoài văn phòng đã đóng. Nhưng bên trong những gì họ nói, tôi có thể nghe rõ. Đây cũng là đặc điểm sau khi tiến hóa của tôi. Cái vô của hiệu trưởng chết tiệt thật. Trước đây là rác rưởi, giờ dám làm hại tôi. Tôi thấy zombie dưới lầu đều không tấn công hắn, cũng không biết hắn dùng phương pháp gì. Chúng ta phải đưa anh ta đến đây ngay bây giờ, tìm hiểu xem anh ta làm thế nào. Bình tĩnh đi. Lần sau đừng lộ mặt nữa. Hãy để chúng tôi chào đón anh ấy, chờ đưa anh ta đến đây để tìm hiểu nguyên nhân. Lại bắt hắn lại và ném xuống lầu. Nghe đây, trong lòng tôi không còn chút lo lắng nào nữa. Trong ngày tận thế này, không phải người chết thì ta chết. Tôi chào những zombie bên cạnh, hãy để họ lùi lại và trốn đi. Zombie cũng rất tự hào, cứ quay đầu đi. Rồi tôi gõ cửa văn phòng. Bọn họ ở bên trong trực tiếp bị giật mình. Là tôi đây, chủ nhiệm lớp, tôi là Gậy. Mở cửa ra, nghe thấy giọng tôi, mạnh hơn ai hết, mở cửa kéo tôi vào. Chủ nhiệm, anh muốn gì? Cái này còn cần hỏi sao? Không phải anh muốn giết tôi sao? Lão nương hôm nay sẽ giết người trước. Sao tôi dám hại cô?
Ông thả tôi xuống và để tôi đi. Tôi sẽ mang thức ăn cho các anh. Không cần nữa, bạn cho chúng tôi biết. Làm sao để zombie không cần chúng ta là được rồi. Chúng ta tự đi tìm thức ăn. Hiệu trưởng, tôi nói tôi chỉ hét lên như vừa rồi. Xác sống sẽ không cắn tôi nữa. Cậu có tin không? Cậu nghiêm túc chứ? Không nói sự thật nữa. Chúng tôi muốn anh trông đẹp ngay bây giờ. Không nói sự thật nữa. Tôi sẽ ném cô ra ngoài cửa sổ ngay bây giờ. Xem ngươi còn dám nói dối không? Các ngươi nghĩ nhiều người có thể làm ta sợ sao? Bây giờ tôi đang ở thế giới ngay tận thế này. Đã trở thành ông chủ của zombie. Sao các người không ngờ được? Theo sức mạnh hiện tại của tôi, một chân là có thể so sánh bút với cung. Chỉ là tôi không làm vậy thôi. Tôi rất muốn nói với mẹ anh. Nhưng vừa rồi ở cửa nghe được các người nói, chỉ cần biết cách, họ sẽ ném tôi từ trên lầu xuống. Giọng tôi vừa rơi xuống, Hòn Nhất Bích Đông lắc tôi hung hăng nói. Vậy thì sao? Cậu nói không? Không nói thì ngươi có thể làm gì ta? Nói xong ta một cái cầu thang đuổi hắn bay. Lúc này hiệu trưởng và một đồng nghiệp khác nhìn thấy, sắc mặt cũng trở nên khó coi. Trông như muốn ăn thịt tôi. Tôi hét vào cửa. Đám zombie ở bên ngoài vây quanh tôi, trực tiếp khóc với hiệu trưởng bọn họ. B đến rong nhìn thấy zombie đi về phía sau tôi, một mặt đắc ý nói tuyệt thúy. Tao đã giết bà mày. Sao thế? Chết tốt. Chỉ hỏi bạn có tức giận không? Bây giờ muốn chết cũng là ngươi ép ta chết trước. Nhưng trong lúc nói chuyện, xác sống liền đi thẳng vào bút chì đi ra ngoài. Tôi đi đến cửa, nghe tiếng la hét trong văn phòng. Trong lòng đột nhiên có một loại cảm giác thoải mái không thể giải thích được. Sự trả thù của bà nội cuối cùng cũng được trở lại ký túc xá. Tôi ngạc nhiên khi thấy Tiểu Mỹ không có ở ký túc xá. Thức ăn cũng hết. Tôi có linh cảm không rõ ngay lập tức. Nếu đoán không sai, chắc là anh ta gửi đồ ăn cho bạn học trong lớp. Không, tôi phải đi tìm anh ta. Nếu dịch bệnh bùng phát, chỉ có tôi không bị zombie cắn. Trải nghiệm như thế nào? Tập trước nói. Tôi đang ở văn phòng hiệu trưởng, bị mấy người ép dạy bọn họ tránh né zombie phương pháp. Cuối cùng bị ta dẫn dắt đoàn zombie tiêu diệt. Khi tôi về đến ký túc xá thì phát hiện Tiểu Mỹ đã mất tích. Sợ Tiểu Mỹ xảy ra chuyện, tôi bắt đầu điên cùng tìm kiếm tầng dưới của tòa nhà giảng dạy. Nơi này đầy xác sống. Và những zombie này chắc là đều là bị mùi của Tiểu Mỹ hấp dẫn đến đây. Khi tôi đến hành lang lớp học, nhìn vào cửa sổ, quả nhiên, tất cả học sinh trong lớp đều đang ăn. Tiểu Mỹ cũng ở bên trong. Thì ra Tiểu Mỹ quay lại lấy ảnh của anh ta. Tôi không biết bức ảnh này có ý nghĩa thế nào với anh ta, đáng để anh ta liều mạng quay lại lấy. Nhưng khi Tiểu Mỹ vừa định rời đi, nhưng bị Thái Khôn gọi dừng lại. Tiểu Mỹ, cô không thể đi. Các bạn, hãy nghe tôi. Chúng ta giữ Tiểu Mỹ làm con tin. Như thế này, bạn có thể liên tục gửi thức ăn cho chúng tôi. Chúng ta sẽ không bao giờ phải sợ hết thức ăn nữa. Các bạn nghĩ sao? Tôi không thể chịu đựng được khi nghe điều này. Đập vỡ cửa phòng học, xông vào lớp học, nắm lấy cổ Thái Khôn. Nói lại những gì vừa rồi đi. Tiểu Mỹ tặng đồ ăn cho các bạn. Các người làm thế với anh ta, còn có một chút lương tâm không? Các bạn học đều kinh ngạc khi nhìn thấy Tiểu Mỹ vừa khóc vừa đến xin lỗi tôi, nói hắn không nên quay lại. Tôi bảo anh ta đứng lại, sau đó nói mạnh mẽ với Thái Khôn. Tôi không quan tâm anh giỏi thế nào, trong mắt ta, ngươi chỉ là rác rưởi, nghe chưa? Lần sau lại dám bắt nạt nữ nhân của ta đánh gãy chân của ngươi. Các anh không đến giúp. Ra câu đã hỏng cửa rồi. Zombie vào đi, chúng ta đều xong rồi. Chúng tôi đã chiến đấu với anh ta, mọi người đừng sợ. Giết thanh xuân đi. Đến lúc đó chúng ta sẽ nói là zombie giết chết thanh xuân. Sẽ không ai biết điều đó. Sự tức giận của tôi đã lên đến đỉnh điểm. Vào ngày tận thế này, trái tim con người còn đáng sợ hơn cả zombie. Tôi cho các bạn cơ hội hết lần này đến lần khác. Nhưng các người muốn giết tôi. Vậy thì đừng trách tôi. Với tiếng hét của tôi, vô số zombie cũng theo hồi ức. Thái Khôn nhìn thấy chúng tôi hét lên tiếng của zombie, hình như hiểu được gì đó, ngay lập tức hét lên các bạn học. Hắn muốn dẫn lũ zombie đến giết chúng ta. Chúng ta sẽ giết hắn trước. Đây là tự vệ. Lời nói vừa rơi, mấy bạn học lập tức đồng ý. Đúng lúc đó, Thái Hoa đứng ra ngăn họ lại. Các bạn không hiểu sao? Lần này nếu không phải Tiểu Mỹ mang đồ ăn về, tôi sợ chúng ta đã chết đói từ lâu rồi. Thái Khôn sẽ ép chúng ta ra ngoài tìm thức ăn. Không thể giúp gì cho chúng tôi. Sớm muộn gì cũng đến lượt các bạn. Nói xong quay người đi về phía tôi, muốn hỏi tôi sao lần nào cũng có thể về lớp an toàn. Tôi quay đầu không muốn để ý đến Tiểu Mỹ bên cạnh. Thấy vậy bắt đầu giúp hắn cầu xin. Tiểu Mỹ đều mở miệng. Tôi cũng không thể từ chối. Quay lại và nói với mọi người, nếu Tiểu Mỹ đang giúp các ngươi cầu xin, vậy thì tôi sẽ hứa với tất cả các bạn, ngoại trừ Thái Khôn, những người khác, tôi có thể đưa các anh ra khỏi đây, trốn ở nơi an toàn. Nhưng các ngươi phải nghe lệnh của ta, có thể đến nơi an toàn để trốn. Các bạn học đều điên cuồng gật đầu đồng ý. Sau đó tôi dẫn mọi người đến hành lang lớp học. Đám zombie ngửi thấy mùi người cũng chạy tới. Thái Hoa sợ đến mặt đen hết rồi. Làm sao đây?
Làm thế nào chúng ta có thể đến đó? Không sao đâu, đừng sợ. Nhìn chúng tôi. Huynh đệ Sambi, nhường đường cho tôi đi qua. Đến lúc đó bạn bè giới thiệu cho bạn một người đẹp Sambi. Sao rồi? Nói xong Sambi liền toàn bộ đi về phía tôi. Rất nhanh trong lớp học liền truyền đến tiếng hét của Thái Khôn. Thiện có thiện báo, ác có ác báo. Đây là kết cục làm người xấu. Tôi đưa các bạn học đến siêu thị. Mọi người đều đóng gói rất nhiều vật tư. Sau đó tôi đến cổng trường. Ta dùng toàn lực phát ra tiếng thét của Sambi. Âm thanh xuyên suốt cả trường. Lúc này tất cả Sambi nghe thấy tiếng gọi của tôi. Họ chạy ra ngoài trường. Chờ tất cả Sambi ra ngoài hét lên, học sinh nhân cơ hội đóng cửa trường. Sau nhiều nỗ lực của nhiều người, trường học cuối cùng cũng an toàn. Tôi ngẩng đầu lên không khỏi cảm thán. Nếu một ngày, ngay tận thế thực sự đến như trong đá cá, và anh đã trốn thoát. Nhưng phần còn lại của cuộc đời bạn, nhưng lại phát hiện trên thế giới chỉ còn lại một người. Đối mặt với một thế giới hoàn toàn mới, em nên đi đâu?